Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình có một cái món hàng đặt trên Shopee về. Mình thay vào một vài cái switch cho một vài cái con phím, cho cái bàn phím của người Anh. Thì đây một hộp switch Akosan Akomatcha, người Anh nhờ thay dùm, nhưng mà thay chỉ có cụm phím số thôi các bạn, thay có cụm phím số thôi. Bàn phím full keycap 108. Thì mình sẵn mình làm thì mình mượn, mình review cái Akomatcha, mình coi thử cái chất lượng Akomatcha như thế nào các bạn. Mình cũng không biết chất lượng nó như thế nào, thì bây giờ mình sẽ review thử coi xem. Các bạn coi thử cái chất lượng của nó ha. Rồi đây khui hộp các bạn xem ha. Akomatcha hộp rất là đẹp. Rồi một màu xanh rất là đẹp. Mình rất thích cái loại cây cáp của Ako. Nó có vẻ chắc chắn lắm mà. Mình sẽ coi thử cái sao đó các bạn ha. Rồi bây giờ rồi nó tốt tới cỡ nào ha. Rất là đẹp các bạn, bất ngờ luôn. Mình coi mức độ sạn của nó trước hết, mình chưa lấy ra, mình sẽ coi. Rồi thông báo cho các bạn luôn, biết luôn có sạn. Rồi có sạn nha các bạn, có sạn. Rồi im nhưng mà vẫn sạn nhẹ. Đây các bạn xem nè, màu sắc rất là đẹp. 3 chân nhỏ, âm âm trầm ấm. Rồi bây giờ mình sẽ coi nha các bạn ha. Âm trầm ấm lắm mà, nó giòn mà nó ấm. Coi thử cái đống này ha. Cái matcha xanh này nó như thế nào với mấy con này ha các bạn ha. Rồi coi thử rồi. Âm trầm ấm. Rồi chúng ta sẽ âm này, thằng này giòn nè, này có tí khi nha, nhẹ nè. Đây là Akomatcha, im lắm các bạn. Có cái độ rơ nó, mình thử độ rơ nó im lắm nha các bạn. Mình cảm nhận nó rất là im luôn á. Nó sạn thôi chứ nó im đó. Đấy, các bạn coi rơ nhẹ lắm mà khá chắc chắn luôn á, có thể nói khá chắc chắn luôn á. Một con V3, con V2, anh em nhà V3 V2 đó các bạn. Cherry strawberry. Các bạn nghe âm thanh. Còn đây là con mình cũng có dư mấy con Panda, Holy Panda, nổ giòn lắm mà. Còn con này là MMK
Merry Christmas. Không nổ bằng con panda đâu. Cái này thì im. Anh em nhà Cherry Strawberry V2 V3 thì im. Thằng này nổ giòn hơn, nhưng mà thằng này bị các bạn mua mà sử dụng những thằng này thì nó bị che đèn mất à. Đèn có lên đây thì cũng không có nhiều lắm đâu. Con này là Acrobat. Để mình coi thử cái chân thằng này lún hết chân không nha. Các bạn coi là lún hết chân tem không nha. Đi tuốt mất chân tem luôn các bạn. Đi tuốt hết mất chân tem luôn, vừa bằng luôn. Trong mấy dàn Aco thì tới giờ mình xài, mình vẫn thích con Acrobat này, mình đỡ phải lo tìm cây cáp dư chân. Thì bữa mình đo cho mấy bạn rồi đó, lên 14 nó dư chân thì mình đã đo cho các bạn xem mà ha. Mình coi có cái thước để bữa để đâu rồi đó. Thì bây giờ mình sẽ coi thử cái chất lượng con này nó như thế nào các bạn ha. Coi thử chất lượng con này nó như thế nào. Tại muốn biết chất lượng con này nó như thế nào thì mình sẽ phải mở nó ra coi thử coi bên trong nó như thế nào. Dàn này là dàn mấy chân đây? Dàn 2 chân, giống cây bót rồi các bạn. Dàn 2 chân giống cây bót là cây bót 2 chân nữa các bạn. Dàn 2 chân. Cái chân tem con này thì ngang ngửa với cây bót, hai hàng ngang ngửa. Giờ mình không đo kia, mình để vậy là các bạn thấy nè, cái stem ngang bằng. Housing thì theo mình đánh giá nha, theo mình đánh giá là có vẻ housing con matcha nó cứng cáp hơn thằng keyboard, mà mình để tháo ra đi cho biết chính xác ha. Các bạn đợi mình xíu mình coi thử. Coi thử các bạn. Lò xo là lò xo lớn nha các bạn. Lò xo lớn đây các bạn xem. Lò xo lớn, lò xo lớn. Cái lỗ này đánh thóc hiền chi. Để lò xo đúng rồi các bạn ha. Các bạn nhìn nè, cái chân này nó to vậy nè, hiện chỉ cái độ nổ của nó lớn quá trời nè các bạn nhìn nè, nó không phải dài mà nó to, nó mập, nó đánh cái đầu thóc vô nè. Các bạn nhìn nè, nên là nó mập quá trời, nên là nó đánh nó nổ to, nổ giòn nè. Các bạn nhìn cái đế nó là bự quá trời nè. Đây, tìm một con Aco khác, không phải Aco bạc nha. Đây là Aco Starforce xanh ngôi sao. Rồi. Đặc biệt những con Aco nó gia cố đều, thiệt là đều. Giờ mình sẽ lúp thử con này nha các bạn. Lúp thử con Aco này coi sao ha. Lúp thử con Aco này coi nó đánh ngon không. Bây giờ mình sẽ lấy đồ nghề các bạn. Chờ mình 1 phút. Đây. Rồi. Bây giờ mình sẽ lúp thử con này các bạn ha.
Mình không lắc lò xo nha các bạn nha. Mình không lắc lò xo nha. Mình lúp thôi, mình không lắc lò xo. Rồi. Rồi. Giờ mình xem nha các bạn nha. Ồ, khỏi chê. Độ nặng cũng vừa phải các bạn. Đó, độ nặng vừa phải. Thử nha. Mình sẽ không giới thiệu cho một mẫu bàn phím nào hết, Cherry hay là MSA hay ASA gì cả nha các bạn. Mình sẽ thử một cái mẫu mình có. Tại vì cái đó là tranh cãi, mỗi người mỗi thói quen, mỗi sở thích, mỗi người dùng. Thì bây giờ mình sẽ test cả hai hướng luôn ha các bạn ha. Mình sẽ test chiều thuận và chiều ngược luôn. Đó, mình coi thử nó bị cấn phím không ha. Bây giờ nghe âm trầm ấm hay các bạn. Matcha xanh nghe âm rất là hay nha các bạn nha. Rồi chúng ta thử một con đây các bạn, thử một con Starfish. Quên, mình chưa đi ngược ha các bạn ha. Đi ngược lại để các bạn coi cái độ thuận và độ ngược. Có nghĩa là đèn ngược là đèn sẽ mạch ngược là đèn chạy ngược lên trên, còn mạch thuận là đèn chạy ngược dưới. Thì mình sẽ cả thuận lẫn nghịch nha các bạn. Âm trầm ấm hay các bạn, giòn âm trầm ấm hay. Mình sẽ thử một con Holy Panda. Con này thì mắc hơn nhiều, gần 20.000. Nguyên một cái dàn này mua là 245.000, ship luôn là 255.000 cho 45 con. Thì trung bình một con 45 con thì 5.000 con 6.000, 6424, với lại khoảng 5.000 mấy cỡ đó, tính tiền ship luôn cỡ 6 mấy 6.000. Thì các bạn thấy rồi đó, là nếu mà kia thì âm nó tốt lắm bạn, không có độ rơ nhiều các bạn, độ rơ vừa phải, mình cảm nhận tốt á. Mình chẳng quảng cáo cho hiệu nào đó, đánh rất là giòn. Mình thử một con Holy Panda coi. Holy Panda này hình như chưa lúp. Thử con Holy Panda chiều ngược luôn nha các bạn, để cho công bằng nhau nha. Thằng này thì âm, thằng kia âm trầm, thằng này âm đanh. Rồi lúp luôn coi, lúp luôn thử coi cái nó phát ra cái âm như thế nào. Lúp luôn thử coi cái âm như thế nào nha các bạn nha. Chơi cái này thì mình chia sẻ, anh em mình chia sẻ nhau thôi, chứ còn mà chẳng ai hơn ai hết, người quán hơn mình thôi chứ anh em mình đâu có hơn mình. Thì mình chia sẻ nhau, mình thấy có cái gì thì mình kinh nghiệm mình chia sẻ nhau rồi cái nào mà chưa được, cái nào được thì anh em mình ủng hộ nhau thôi. Chứ còn mà thắng thua gì, thắng thua người bán thắng thua với mình, với mình có thắng thua nhau đâu, mình chia sẻ nhau thôi. Thì cái nào mình nói mà ví dụ chưa đúng, các bạn cứ comment ở dưới, các bạn chia sẻ, tại vì mình theo cái cảm nhận cá nhân mình thôi. Chứ còn
Lời thì mình đâu có lợi gì, có người bán lời không lời thôi chứ mình lợi cái gì. Chịu ra rồi. Gấp thử một con nữa. Âm thanh nó có khác biệt gì không? Chân nó nhỏ quá nhưng mà sao nó đánh tốt thiệt. Nó cũng là lò xo lớn nha các bạn, nó cũng là lò xo lớn luôn á. Panda thì có nhiều loại lắm, nhưng mà con này là Holy Panda. Mượt rồi các bạn. Âm này âm ấm, âm này âm đanh. Ở đây để mình tìm một con lấy một con Gateron, còn sót vài con Gateron. Gateron Milky, Gateron Milky, sót vài con. Coi thử cái Gateron Milky này như thế nào các bạn ha. Giá một cái con này nó ngang ngửa với con Matcha. Nhỏ thấp hơn, cỡ 4.000, thấp hơn. 5 chân. Matcha thì 3 chân. Nó thì 5 chân. Các bạn thấy nó 5 chân. Thì để mình coi coi âm thanh nó như thế nào các bạn ha. Nãy giờ mình nhấn ngược hết nha, tại vì giờ mấy bạn làm mình ngược nhiều ha. Nó bị rơi nhiều nhưng mà âm nó lại nghe rất giòn. Mình coi cái nào, các bạn coi cái nào phù hợp cho mình các bạn lựa nha. Tại vì mỗi người một cái thích, một cái âm, chính vậy người bán đâu mới bán được. Nó nè, nhấn ngược hết luôn đi để cho các bạn dễ ha. Đánh cái thuận hết đi cho các bạn dễ. Rồi âm hàng này na ná nhau. Âm con này trầm hơn rất là nhiều. Âm con này trầm ấm, hai con này đanh.
Lò xo thì hai thằng này như nhau. Thằng Milky này để coi mình tháo lại một thằng Milky, bữa hổm mình tháo rồi mà mình quên mất. Thằng Milky này hình như Milky hơi lỏng lẻo á bạn, bóp vô nhẹ nhàng cái nó ra luôn nó không như mấy ngã cô. Bóp vô cái để mình thử tiếp một con nữa coi nó phải vậy không nha các bạn nha, hay là do con này nó như vậy. Rồi đúng rồi các bạn, nó như sữa. Rồi thấy nó như sữa, bóp nhẹ cái nó vô nó ra. Mình lúp thử một con các bạn ha, coi lúp thử một con coi sao. Dầu máy may với lại 205, dầu máy may với 205 nha các bạn. Có thêm một chút 105 nữa. Mình làm nhiều thứ lắm, mình thấy cái bao giờ nó lỏng vừa đủ cái lượng là mình ngưng. Thì thôi thì tùy nha các bạn, theo ý của các bạn, mình cũng không biết nữa, bởi vì mỗi người một ý mà. Hai cái mình thì mình dùng đó, mình nói với các bạn luôn á, mình dùng 205, 105, 205 nhiều, 105 ít, với lại bỏ thêm một ít lò xo lớn luôn, mình bỏ thêm một ít cái dầu máy may. Rồi gắn nhẹ nhàng vô. Con này có vẻ nó hơi yếu đuối và nên mình cái nhựa của nó hơi yếu đuối, cái gì đâu mà đụng cái bóp một cái là nó muốn ra luôn rồi. Có cái âm thanh đó nha các bạn nha. Rồi. Rồi âm thằng này nó sẽ giống như những cái thằng này nè, thằng này chắc hơn nè, âm này chắc hơn nè, âm thằng Panda chắc hơn. Gia đình nhà Milky này nổ to hơn Milky luôn, chắc chắn hơn Milky. Chân tem Milky chắc chắn hơn chân tem của Milky. Rồi gắn nhẹ vô bạn cái housing với lại cái chân với cái đế nó không có chắc chắn lắm đâu nha các bạn, nó khá là lỏng lẻo, nó phù hợp với giá 4.000. Có vẻ thằng hai anh em nhà này chắc chắn hơn nè, anh em nhà V1, V2, V3 của Cherry Strawberry chắc chắn hơn. Chứ còn mà anh này thì có vẻ là hơi mềm nhũn quá. Thằng Milky, Gateron Milky yếu quá, mềm quá. Mình thì mình thích xài những con này, đánh chưa hết chân luôn, lúc nào cũng đánh chưa hết chân, không cấn keycap gì hết. Nó dài tới 14 lận, nhà máy nói có 13 mà nó dài tới 14, dài còn hơn nhiều nữa. 14.1 đợt mình đo cho các bạn rồi đó. Thì còn mình coi con nào nữa. Rồi mấy con này thì Otemu thì cũng có nhiều loại xịn lắm, bữa nào mình tìm một con Otemu cho bạn xem. Matcha thì để mình lắp thêm con Matcha nữa.
matcha sẽ như thế nào khi mà chưa lúp. Có sượng nhưng mà không nhiều lắm, nhưng có sượng, có sạn các bạn, do nhựa nó cạ với nhau á. Âm thanh này tốt nè. Mình ráp cái nó dư lẻ quá trời luôn các bạn. Rồi còn một con nữa, bữa hổm chưa ráp cái này thì mình chưa ráp nữa. Cái này bữa hổm mình nói với bạn mua về ráp cho mà chưa ráp nữa, bận quá trời bận. Ủa không phải con này, bận quá trời bận mình chưa có ráp cho người quen, ráp cho người em quen. Rồi bận qua mà. Còn con này coi thử con này, con cuối ha bạn ha, một con nữa thôi rồi mình thử con này coi sao. Tuần này mình sẽ cho mấy con này lên âm bàn phím LK67 Gamma K67 các bạn. Các bạn rảnh các bạn đón xem nha. Nó vô chân luôn rồi. Để mình lấy ra một con. Rồi các bạn cứ nói là hai anh em nhà này các bạn nhầm với nhau đúng không? Không có nhầm được đâu. Cái thằng em á, cái lỗ nó vuông vuông nhỏ nhỏ nè, thằng em lỗ nó vuông nhỏ nè. Cái thằng anh á, lỗ nó dài nè. Các bạn không có nhầm được đâu. Cái chân của thằng anh á là nó có một cái lỗ tròn vô và nhựa nó trong hơn. Nhựa thằng anh có vẻ là tốt hơn. Thằng em các bạn sẽ nhìn thấy là cái nhựa nó đục hơn, không có tốt bằng nè. Các bạn nhìn đi. Chân của thằng Gateron nó làm rất là đặc thù các bạn, nó dẹp ở cái đầu. Còn những cái thằng Aco á, ngay cả Aco Matcha này các bạn nhìn nè, nó không có làm dẹp cái đầu như vậy. Nó làm thẳng từ trên xuống dưới luôn. Còn những cái thằng mà Gateron Wilkie, Gateron Cap á, thằng này là Gateron Cap nè, các bạn nhìn thấy không? Cái lỗ của nó nè, nó các bạn nhìn nè, cái lỗ nó là các bạn thóc vô được. Tại vì cái thằng này thằng anh nè, cái thằng Cap nè, còn thằng này là thằng Milky nè. Milky thì nó bằng các bạn, Milky đế nó bằng nè. Đó thì thằng này nó nổ giòn hơn, nó mượt hơn. Bữa mình bỏ vô bàn phím mình test thì thằng này giòn mượt hơn, cảm nhận ngon hơn. Thằng này thì có vẻ yếu đuối mềm mại hơn. Cái độ nổ thằng này cũng tốt hơn, trầm ấm hơn. Giờ mình nổ một thằng cho các bạn xem ha. Các bạn nghe âm thanh chia sẻ cho vui. Mỗi người một ý, các bạn thông cảm cũng không có hoàn hảo hết. Rồi các bạn thấy nó trầm ấm không? Cái âm thanh nó trầm ấm lắm. Rồi cái thằng Aco ấm hơn. Rồi các bạn nói mình đảo chiều ha, mình sẽ đảo lại thuận nghịch luôn cho các bạn xem nha. Đây các bạn kia. Rồi lại một con Aco. Âm thanh rất hay các bạn. Rồi bây giờ các bạn cái bộ switch, cái bộ switch của Aco mới về, bộ switch của Aco mới về thì switch matcha, switch matcha của Aco mới về thì mình cảm nhận là rất là ngon các bạn. Switch của Aco matcha, switch này xài rất là ngon. Các bạn xài cho các cái keycap cherry
thì mình sợ nó cấn. Mà những cái keycap mà các bạn mà keycap mà có chân dài á, cái chân này dài nè, cái đoạn chân này dài dài nè, đó là các bạn sẽ không có sợ cấn đâu. Còn cái đoạn này mà các bạn mà đó mình lấy cái mình có thể các bạn dùng cái que này nè, các bạn kẹp vô các bạn đo cũng được nữa. Rồi sau đó các bạn lấy ra các bạn đo vào cái chân tem của nó. Đó, mà nếu mà mình làm dấu, mình lấy cái bút dạ quang đó mình làm dấu, nếu mà thấy mà nó dài hơn là các bạn an tâm. Nếu mà nó ngắn hơn thì coi chừng các bạn cẩn thận, là có thể nó sẽ cấn. Thì cái bộ Swiss Arco này mình cảm thấy rất là tốt nữa các bạn. Swiss nếu so với giá tiền thì con này nó được cái đế nó đẹp đúng không bạn. Còn nếu mà lựa chọn bằng cái cảm nhận cá nhân nha, mình sẽ nói bây giờ bằng cảm nhận cá nhân của mình sẽ chọn Arco Matcha. Mình cũng chẳng review hay là mua hay là nhận tiền sản phẩm của thằng nào hết. Thứ nhất, nó rất là chắc chắn, các bạn biết rồi, nãy mình tháo rồi các bạn xem rồi đó, nó chắc chắn lắm bạn. Mình cũng không biết là Arco nó chắc là công ty nó là công ty lớn, là nó thiết kế chuẩn hay sao ấy. Mở tiếp con, mở rồi bạn nghe kêu cốc luôn à. Chân cẳng nó gì nó chắc chắn, nhìn nó chắc chắn lắm, nó không có ẻo lả như mấy thằng gia đình Gateron. Lúp luôn, con này sẵn mở ra thì lúp luôn. Không mở thì thôi, mở ra lúp luôn. Mình cũng bữa giờ bận rảnh là mình chia sẻ với các bạn cho vui. Tại mình cũng nghiện cái âm thanh của mấy con này đó, mấy con Swiss này đó. Rồi. Thử con nữa cho bạn xem. Lò xo lớn nè các bạn thấy không, lò xo lớn. Đó, các bạn lít vô làm cốc nhựa nó tốt lắm các bạn. Âm nó là âm trầm ấm giòn, trầm ấm nhưng mà độ nổ tốt. Giá rẻ 250.000 mà cho 45 con. Một bàn phím của các bạn mình cho là bàn phím 87 đi, thì bây giờ bạn cho bạn 90 con đi là bạn tốn 500.000, khá là rẻ. Bạn dùng mấy con này có thể là tùy người thôi, bạn thích âm thanh nổ của con này. Mình thì mình nghe con này xong rồi, cái độ rơ ha, mình coi cái độ rơ chân nha. Trước khi mình kết thúc mình sẽ coi cái độ rơ chân. Những cái con mà Milky này thì nó rơ dữ lắm nè. Milky Gateron Milky là rơ dữ lắm nè bạn, rơ dữ lắm. Rồi mình coi thử mấy con V2 của nó, cáp, gọi là cáp, Gateron cáp cũng rơ nhiều lắm nè các bạn. Nổ thì có thể tiếng nổ hay trầm ấm á, nhưng mà rơ nhiều quá nè, các bạn nhìn thấy rơ nhiều quá nè. Rồi các bạn nói là cho nó lún xuống, cho nó lún xuống. Ở trên này mà nó còn rơ như vậy á, thì khi mà nó lún xuống á là các bạn biết là cái nó còn rơ dữ hơn nữa, thấy không? Nhiều người cứ nói tại vì để ở trên này nó rơ nhiều chứ còn nó lún xuống nó rơ ít. Xin lỗi, khi nó lún xuống là nó đã chạy hết cái đường trượt của nó ở phía dưới rồi. Mà nó còn rơ như vậy thì các bạn đó. Quan trọng cái đoạn trên này nó rơ hay không, trên xuống dưới này thì mình nói là thường là nó rơ hết các bạn. Đây, các bạn coi, mình coi thử ví dụ như ngay cả một con Otemu nha. Otemu này, Otemu dởm 2.000 nè, các bạn nhìn nè. Đó. Mức độ rơ của con Otemu nó có nè các bạn, thấy không? 2.000 nè. Nhưng mà vô con Starfirst bạn thấy đã lắm.
độ rơ nó cực kỳ nhẹ, gần như là không có, chỉ có độ trượt thôi. Rơ trượt á, gọi là rơ trượt á, sai số chuẩn cho phép các bạn. Thì con matcha này nó rơ, mình thấy nó gần như là không rơ, cái chân nó không rơ, rơ nhẹ nhẹ, cứng cáp lắm các bạn. Rồi như vậy thì tới đây thì mình sẽ đánh giá như thế này, đánh giá cá nhân nha các bạn nha, đánh giá cá nhân, tùy mỗi bạn suy nghĩ thôi. Thì nếu mà lựa chọn trong tầm giá hay còn giá nữa, thì đầu tiên là mình sẽ ưu tiên dân game nha, những dân game như mình sẽ ưu tiên Aquabat với giá nha. Rồi mấy con Starfish này các bạn sẽ thấy nó nặng dữ lắm, mình xài không biết sao nữa. Nó nói cái độ nảy của lò xo là nó có thể là nhẹ hơn 1,5 với con này, nhưng mà lúc bỏ vô bàn phím nó nặng dữ lắm. Mà đã lúp rồi nha các bạn này, các bạn thấy dầu ống ánh nè, đã lúp rồi nè, nhưng mà nó nặng dữ lắm. Thì bây giờ mình lựa chọn nha, mình sẽ sắp theo thứ tự theo cái cảm nhận của mình đi. Cảm nhận mình sẽ là thằng này, thì cả giá tiền nha các bạn để so sánh, chứ nếu mà chỉ một cái không thì chưa đủ nha. Rồi anh em nhà Aco, rồi thằng này, rồi Aquabat, Aquamatcha, anh em nhà Strawberry V2 V3, V3 V2 rồi con Starfish. Mình theo cảm nhận cá nhân của mình nha. Rồi nếu đánh ngang ngửa nha, đánh ngang ngửa thì đi mình sẽ bắt Gateron này, hai con Gateron này thì mình sẽ xếp hàng ha, xếp hàng theo lựa chọn. Gateron nè, đó, Gateron sẽ ngang với con Starfish, còn mấy con Gateron sẽ ngang với Starfish. Rồi 2 em 5 em Gateron thì ngang với Starfish hết đó. Rồi 5 em Gateron kìa, ngang với Starfish nha các bạn ha. Starfish lên đây để các bạn dễ nhìn nè. Đó, theo thứ tự luôn, gia đình Strawberry V2 V3 đó. Nếu mà vậy thì nó sẽ như vậy nè. Rồi bây giờ cái con này nè, cái con Bada này ảnh mắt, nhưng mà đèn thì không xiên lên được, mà cái độ thốc của ảnh á thì mình chỉ ship cái con Bada này nha, mình không nói ship theo giá tiền nha các bạn, thì mình sẽ ship cho con Bada này, nó nằm cỡ này nè, nó nằm cỡ hàng thứ 3, có nghĩa là hàng thứ 3 ngoài điểm vô thôi. Những cái con rồi thì các bạn biết mình là mình hồi xưa là mình thần tượng có con cây bốc dữ lắm, nhưng mà sau khi xài những cái con Aco xong á thì mình sẽ xếp cây bốc ở hàng thứ 3 này, cũng hàng thứ 3, không hơn được con Aco bạc. Cảm nhận cá nhân nha, mình nói trước là cảm nhận cá nhân để các bạn khỏi tranh cãi, mỗi người có một ý mà. Rồi những cái con MMK thì sao nói sao ta, con MMK này thì tạm thôi, con này thì chỉ đứng hàng thứ 3 này thôi đó, tính từ ngoài tính vô nha các bạn, tính từ bên trái tính qua nha. Thứ nhất nè, ưu tiên chọn thứ nhất của mình nè. Rồi con này đó là con Gateron Cap Milkiro, Gateron Capro chứ Capro, thì mình sẽ cho nó phải lựa chọn nha. Nếu mà nó không ốm yếu, nó đừng có mềm á, mà nó ngon một chút nữa thôi, cái độ rơ nó cũng hoàn thiện một chút nữa, thì mình sẽ sắp nó ở hàng thứ nhất này để ngang bằng với cái con bạc. Nhưng mà do là ảnh có độ rơ và chưa có hoàn thiện, nhưng mà được cái ảnh rất là đẹp và đèn rất là đẹp. Cảm nhận cá nhân thôi, nó sẽ có thể ở hàng thứ 2 nếu mà lựa chọn của mình ở ngoài vô nha các bạn. Rồi mình coi còn con nào nữa không.
Đó thì những cái lựa chọn cảm nhận cá nhân. Còn mấy con Optimus này thì thôi, cần thì dùng, chứ còn mình không ưa mấy con Optimus. Optimus xịn mình biết có, mình đã đặt rồi nhưng mà hàng chưa về, mình sẽ review cho các bạn xem. Optimus xịn thì khỏi chê. Optimus xịn mình đã từng đụng qua nó rồi và mình cảm thấy rất là thích, nhưng mà tại sao mình không biết tại sao cứ Optimus dởm nó đầy trên thị trường, mà xịn thì lâu lâu mới có được vài con à. Mà tìm thì cũng rất là khó, phải đặt ở Trung Quốc về. Mình coi còn con nào nữa bạn ha, để mình sợ bạn. Rồi trước mắt thì như vậy nha các bạn, trước mắt thì như vậy. Trước mắt thì mình nói với các bạn là nếu lựa chọn thì đầu tiên mình sẽ lựa chọn con Aqua bạc tới Aqua Matcha. Tại vì hôm nay xong rồi mình thật ra là đã xài cái Aqua Matcha rồi, nhưng mà mình muốn làm review cho các bạn chứ mình là xài cái Aqua Matcha rồi. Mình không có xài, mình ráp cho bạn bè xài chứ mình cũng không có xài matcha nữa. Xưa giờ mình thần tượng K-pop mình xài cây bóc rau, mình thích cây bóc rau thôi, nhưng mà bị cấn phím quá. Mấy lần là có nhiều cái bàn phím đẹp lắm mà về nó cấn quá đây. Bạn nhìn nè, chân con này dài hơn nhưng mà lúc xuống là còn dư cái đầu nó lên nè, còn con này là lúc đi mất tiêu luôn à. Nên là mình không có xài, nó cứ sạn á. Mình từ lúc 2-3 tuần trước, khoảng 3-4 tuần trước gì đó, mình nhớ mang máng mình test thử con Aqua bạc, mình chơi game thì mình thích luôn à. Còn con này thì chắc là cho nó về vườn rồi, để coi vài bữa nữa mình coi thử coi những cái con mới của nó, những cái con xịn của nó có một cái dàn xịn lắm, giá nó cũng rất là cao, thì để mình coi như thế nào rồi tính tiếp. Nếu phải lựa chọn mình sẽ lựa chọn theo những cái thứ tự đó, từ ngoài vô. Anh em nhà Aqua ưu tiên 1, xong tới Gataron Cap. Chứ còn chắc mình thì do là mình thích màu sắc nên mình sẽ không có chọn mấy con này đâu, mình thích lên màu đèn chứ các bạn. Thì đó là những cái ưu tiên của mình. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi đèn của cái con chắc để buổi sau đi ha các bạn ha, buổi sau đi mình sẽ cho các bạn coi đèn của cái con này lên đèn đẹp lắm nè, cái con Aqua bạc các bạn, đèn màu sắc lên đẹp lắm. Nhưng mà thôi để buổi sau, vì cũng thời gian cũng chắc là tới đây kết thúc. Thì mình xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn xem, lắng nghe, theo dõi, chia sẻ, cũng như những bạn cùng cái sở thích với mình. Mình hy vọng các bạn có thể chia sẻ thêm, vì mỗi người có một cái ý kiến, mình chia sẻ, mình chia sẻ cái niềm vui với nhau, để chúng ta cùng phấn đấu lên trong cuộc sống. Xin chào, mình chúc tất cả các bạn thành công.